Chào các bạn đã quay trở lại kênh của mình nha. Hôm nay mình sẽ làm chi tiết một chiếc thuyền chạy bằng gió các bạn, và chạy bằng máy cứu hỏa nha, máy tuần su 385cc nha các bạn.
Bây giờ mình sẽ chạy thử vài vòng nha các bạn.
các bạn. Chung là chiếc con này thì mình chạy vô trong mấy cái bụi rồi mình thải sen rồi rất ok các bạn, nên là chạy thì nó không có nhanh đâu, chậm chậm mà. Thì cảm ơn các bạn đã xem nha, hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.